Một cụm rùa rất là đẹp. Anh ạ, bạn cho em chục mì tôm. Hai cái bể cá này mình đã sơn chống thấm đã ok rồi. Bây giờ mình sẽ đi sơn màu cho nó. Xong rồi mình sẽ đi nhặt một ít đá kia về để xếp. Cuối cùng mình sẽ lát những viên đá hoa kia lên rồi là hoàn thiện cái bếp thôi. Bây giờ mình sẽ đi sơn cho nó một bộ áo mới.
Thế là đã ok. Bây giờ mình sẽ trộn nữa và lát thôi. Vậy là cũng đã xong cái mặt bàn bếp này. Bây giờ mình sẽ đi nhặt một ít đá quậy xếp vào trong hai cái bể cá này.
mấy viên đá bé này mình đã lấy khả năng là đủ rồi. Bây giờ mình sẽ đi sang bên kia lấy mấy viên đá tai mèo nữa để kết hợp với những viên đá này để xếp vào đây cho nó thành một cái hòn non bộ trong này. Chỗ này đá rất là đẹp, mình sẽ lựa lấy một đặt này. Đẹp đấy. Từ dưới này cũng là hình một cô ở đây luôn. Mình dẫn cho nó thích cái này nữa rồi. Thôi bây giờ mình đi xem có những cái hòn mồ côi này thì mình nhặt cũng được. Đây này, to phát như này, hơi xấu. Cái gì khá to này. Ui da. Cái này đẹp quá mà hơi to. Để tạm đây đã, mình đi kiếm một vài viên nữa. Khu này chắc là có đấy.
hay quá. Đây rồi. Cái này đẹp. Rồi, cái này to quá. Thôi được rồi, cái viên này về là với mấy viên giấy kiện nữa là ok. Ít lá này nó đỡ dễ mầm. Đó.
Vậy là phần xếp đá mình đã xếp xong rồi. Bây giờ còn thiếu một ít đồ decor vào đây nữa là nó sẽ đẹp hơn. Mình sẽ điện cho trợ lý Tuấn để trợ lý mua hộ mình một ít. Tiện lên đây mình hỏi xem công việc công ty dạo này thế nào. Anh chào giám đốc. Tuấn à? Giám đốc khỏe chưa ạ? Dạo này vẫn khỏe em. Công ty với cả mọi người vẫn khỏe chứ? Công ty mọi người vẫn khỏe. Mấy cái đồ anh dặn em mua đủ cho anh chứ? Đây em đã mua những cái đồ như theo như anh yêu cầu đây. Rồi. Tốt Đây, quá đây. rồi, vừa mới làm xong mấy cái này, đang thiếu mấy cái đồ này, decor này. Đấy, em nhìn anh về kiến thiết lại ngôi nhà cũng như là mọi thứ ở đây em thấy thế nào? Rất là đẹp giám đốc ạ. Ừ. Đây là hoàn toàn là mình làm những này bằng gỗ đấy ạ. Toàn bằng gỗ ở địa phương đấy. Vâng. Đây là giám đốc tự mình xây dựng lên đúng không? Tự tay anh xây lên, cũng như là cái này thì nhờ thợ làm một chút. Vì hiện tại là máy móc mình chưa có, nếu mà có máy móc mình cũng chưa làm được, nhưng mà hiện tại thì mình cứ nhờ thợ trước, sau này những cái nhỏ nhặt thì mình tự làm. Vâng. Em đi vào đây xem. Đấy thì công việc ở trên công ty thì em cứ quyết định như vậy là ok. Vâng. Em cũng báo cáo sếp là từ đợt sếp rời công ty, mọi công việc của công ty thì em cũng làm theo ý kiến của sếp. Nhưng mà có một số vấn đề và một số hợp đồng của các đối tác thì em không thể tự mình quyết định được, cần sếp phê duyệt. Nếu thế thì đợt tới này em về công ty xong rồi em mang cho anh bộ máy tính cũng như là những cái hợp đồng mà bên công ty chưa giải quyết được thì về đây anh sẽ họp online để giải quyết nhé. Vâng. Ừ. Thế thì bây giờ thì cũng đã muộn rồi, em xin phép sếp em về trước, công ty còn nhiều việc. Rồi, ok. Vâng, Thế chào thì sếp. em về nhé. Vâng. Ừ. Đi về đằng này em. Cụ đùa rất là đẹp. Cái sân này tới mưa thì rất là bẩn. Có lẽ mình sẽ phải đổ nền cho chiếc sân này.
Lượng may xong mình có phơi đồ ở đây thì nó cũng sạch sẽ hơn. Bây giờ mình chuẩn bị đồ để chiều này may đổ cái sân này. Vậy là mình đã đổ xong cái nền này rồi. Bây giờ còn sớm, mình tranh thủ đi trang trí nốt cái bể cá nữa. Vậy là chiếc bể cá này đã được rồi, chỉ cần thả cá nữa là ok. Nhưng mà cái bếp này thì còn thiếu một cái giá để đồ. Bây giờ mình chưa có máy móc để đóng thì mình sẽ nhờ bên thợ mộc làm cho mình một cái kệ bên này và sang bên kia, để mình khi nấu ăn thì nó sẽ thuận tiện hơn. Bây giờ mình sẽ điện cho em Thành bên thợ mộc. Thành à? Anh Du mà. Anh bảo là em làm hộ anh cái tủ bếp nhá. Số liệu thì anh cũng vừa mới đo xong rồi. Cố gắng vài hôm làm giúp cho anh với, vì anh cũng đang cần nó gấp. Thế được rồi, để tí nữa anh gửi số liệu qua tin nhắn cho. Rồi ok em. Có lẽ bây giờ mình sẽ đi ra chợ để mua một ít đồ về dùng.
Bạn cho em thùng mì tôm. Để cái thọt đấy nhá. Mình sẽ lấy thùng mì hả hả. Không. Tí nữa tính tiền cho anh với. Đây nữa này. Không cần đâu em, anh để vào trong sọt luôn. Em tính tiền em. Cái này thì chỉ cần phải cho vào thôi. Hai trăm chín mươi bảy nghìn anh. Không phải tiền. Anh xin nhá. Vâng ạ. Rồi anh về đây. Vâng, cảm ơn em, chào anh ạ. Cũng may là mình cầm cái điện thoại đi, không thì đi về bị tối như này không nhìn thấy gì. Bây giờ cũng khá là muộn rồi, chắc là mình sẽ đi tắm và nấu ăn thôi. Đói ăn bát mì cũng thấy ngon.
Bây giờ cũng khá muộn rồi, em phải đi nghỉ ngơi thôi.